Bạn đã bao giờ đứng trước tủ kính nhìn một chiếc đồng hồ Rolex giá vài trăm triệu, thậm chí lên đến cả tỷ đồng, rồi tự hỏi, nó cũng chỉ là cái đồng hồ thôi mà. Điện thoại trong túi bạn xem giờ chính xác tới từng giây, đồng hồ điện tử vài chục nghìn đồng có khi gần như không bao giờ phải chỉnh lại. Trong khi đó một chiếc đồng hồ Rolex dù là hàng xa xỉ vẫn có thể sai. Vậy tại sao người ta sẵn sàng bỏ số tiền bằng cả một chiếc ô tô chỉ để nó xuất hiện trên cổ tay của mình? Nói đến đồng hồ Rolex thì chúng ta có một vài câu chuyện khá thú vị như thế này. Chiếc Rolex của Bảo Đại là một trong những chiếc Rolex đặc biệt nhất từng được bán. Đó là mẫu 6062 bằng vàng 18K, có lịch thứ, ngày, tháng và cả lịch tuần trăng. Một trong những mẫu phức tạp hiếm hoi của Rolex thời đó. Và chiếc này được bán đấu giá vào năm 2017 với giá khoảng 5 triệu đô la Mỹ, hơn 110 tỷ đồng thời đó. Nó trở thành một trong những chiếc đồng hồ Rolex đắt nhất thế giới. Điểm đặc biệt còn nằm ở chỗ mặt số màu đen cực kỳ hiếm, cọc giờ kim cương và chỉ có rất ít chiếc cấu hình tương tự tồn tại ở thời điểm ấy. Nhưng đó vẫn chưa phải là kỷ lục thế giới. Kỷ lục nổi tiếng nhất thuộc về chiếc Rolex từng thuộc về diễn viên Paul Newman. Năm 2017, chiếc này từng được bán đấu giá với giá khoảng 17,8 triệu đô la Mỹ, tương đương hơn 400 tỷ đồng thời đó. Nó trở thành chiếc đồng hồ đeo tay đắt nhất từng được bán tại thời điểm ấy. Tại sao đồng hồ Rolex lại đắt nhỉ? Nó đắt bởi vì đầu tiên, những thứ tạo ra đồng hồ đều là những thứ đắt và quý. Trước hết hãy nói về thép. Phần lớn đồng hồ thép trên thị trường sử dụng thép 316L đã là loại thép tốt, chống rỉ, bền và phổ biến trong ngành đồng hồ. Nhưng Rolex lại chọn 904L, một loại thép đắt hơn, cứng hơn, khó gia công hơn và chống ăn mòn tốt hơn, đặc biệt trong môi trường nước biển. Việc sử dụng 904L không chỉ đơn giản là chọn loại thép xịn hơn, nó kéo theo cả một hệ thống sản xuất phải thay đổi. Loại thép này cứng và khó đánh bóng hơn, vì thế Rolex phải đầu tư lại máy móc, công cụ và dây chuyền gia công riêng cho nó. Khi hãng chuyển sang 904L, họ phải nâng cấp gần như toàn bộ hệ thống chế tác kim loại. Kết quả, vỏ đồng hồ có độ sáng sâu và bền màu theo thời gian. Nhiều chiếc Rolex sau một vài chục năm vẫn có thể phục hồi độ bóng gần như ban đầu chỉ bằng việc đánh bóng lại. Điều đó khiến chi phí sản xuất ban đầu cao hơn, nhưng giá trị sử dụng lại kéo dài hàng chục năm. Và nếu thép đã như vậy thì với vàng, câu chuyện còn hấp dẫn hơn nhiều. Không phải hãng đồng hồ nào cũng có lò đúc kim loại riêng, nhưng Rolex thì có. Họ đã tự nấu chảy và pha trộn vàng 18K ngay trong nhà máy của mình. Vàng vàng, vàng trắng, vàng hồng, tất cả đều được sản xuất nội bộ do chính Rolex. Lý do họ đưa ra là kiểm soát chất lượng, nhưng thực tế sâu xa hơn. Khi tự pha hợp kim, Rolex có thể điều chỉnh thành phần kim loại để đạt màu sắc và độ bền mong muốn. Ví dụ vàng hồng Rolex được pha thêm một tỷ lệ kim loại đặc biệt để giữ màu hồng lâu dài, không bị phai theo thời gian, điều mà một số loại vàng hồng khác gặp phải. Việc tự sản xuất vàng hồng đồng nghĩa với chi phí vận hành nhà máy, nhân sự, máy móc, kiểm soát an ninh cực kỳ lớn. Nhưng nó giúp Rolex không phụ thuộc nhiều vào nguồn cung bên ngoài và duy trì tiêu chuẩn riêng. Tuy nhiên, vỏ và kim loại chỉ là phần áo giáp, trái tim của Rolex nằm ở bên trong, đó là bộ máy cơ khí. Bên trong một chiếc đồng hồ Rolex là một bộ máy cơ có thể chứa hơn 200 chi tiết nhỏ, từng bánh răng, từng lò xo, từng chân kính ruby đều có vai trò riêng. Mỗi bánh răng nhỏ bằng hạt gạo có thể quyết định độ chính xác của cả bộ máy. Điều đặc biệt là Rolex sản xuất gần như 1 triệu chiếc mỗi năm, quy mô lớn hơn hầu hết những hãng cao cấp khác, nhưng vẫn duy trì kiểm định nghiêm ngặt. Sau khi đạt chứng nhận, mỗi chiếc Rolex còn phải trải qua những bài kiểm tra nội bộ để đạt những tiêu chuẩn khác nhau. Và để được như vậy, bộ máy phải được tinh chỉnh thủ công. Nhân công tại Thụy Sĩ thì lại không rẻ, nhưng Rolex vẫn giữ nhiều công đoạn lắp ráp và kiểm tra bằng tay, vì có những chi tiết mà máy móc không thể thay thế hoàn toàn sự cảm nhận của con người. Và khi bộ máy hoàn thiện, hành trình của nó chưa dừng lại. Với những chiếc đồng hồ lặn thì thử nghiệm chịu nước không chỉ là ngâm thử, nó được kiểm tra ở độ sâu khoảng 300 m, đôi khi có những mẫu đến độ sâu cả hơn 1000 m. Thậm chí một số phiên bản chuyên sâu được thử nghiệm áp suất tương đương 12.000 m trong buồng đặc biệt, đây là tương đương thôi chứ không phải là dìm xuống 12.000 m nước. Quy trình kiểm tra bao gồm làm nóng đồng hồ rồi làm lạnh đột ngột để phát hiện ngưng tụ hơi nước bên trong, cảm biến đo thay đổi áp suất và khối lượng cực nhỏ để xác định rò rỉ. Mỗi chiếc phải trải qua bài kiểm tra riêng, không phải kiểm tra theo từng lô. Thời gian và chi phí của quy trình này không nhỏ, nhưng nó tạo niềm tin rằng chiếc đồng hồ trên cổ tay bạn có thể chịu được điều kiện cực kỳ khắc nghiệt. Rolex tự sản xuất phần lớn linh kiện, vỏ, dây, hộp số, bộ máy, vàng và nhiều chi tiết nhỏ khác. Chỉ một số vật liệu như kính sapphire được mua từ bên ngoài. Việc sản xuất nội bộ gần như toàn bộ cho phép hãng kiểm soát chuỗi cung ứng. Điều đó giúp duy trì tiêu chuẩn cao, nhưng cũng khiến chi phí vận hành khổng lồ. Nhà máy, kỹ sư, công nghệ, hệ thống an ninh, tất cả đều cần đầu tư lớn. Mỗi linh kiện đều có số series riêng.
mỗi bước sản xuất phải được lưu trữ riêng. Điều này không chỉ để chống hàng giả mà còn để duy trì nguồn gốc từng chi tiết nếu có phát sinh vấn đề. Cho đến đây bạn sẽ nói, thì sản xuất tốn kém thật, hàng chất lượng thật. Nhưng cái chất lượng đó có tương xứng với giá cả rất cao của một cái đồng hồ hay không? Hay họ còn có những chiêu trò nào khác? Thì họ đúng là có nhiều cách. Rolex không đơn thuần bán một công cụ xem giờ, họ bán một biểu tượng. Từ nhiều thập kỷ nay, hình ảnh của họ gắn liền với những vận động viên vô địch, những nhà thám hiểm, doanh nhân thành đạt và những người đứng ở đỉnh cao của sự nghiệp. Khi một người đeo Rolex, thông điệp phát đi không chỉ là tôi có một chiếc đồng hồ đắt tiền, mà là tôi đã đạt được điều gì đó đủ lớn để xứng đáng với nó. Đó là tâm lý địa vị, thứ mà trong xã hội hiện đại có sức mạnh rất lớn. Một chiếc Rolex vì thế trở thành ngôn ngữ không lời, một cách thể hiện thành tựu mà không cần nói ra. Tuy nhiên, nếu chỉ có hình ảnh thương hiệu thôi thì chưa đủ để đẩy giá lên cao như vậy. Điều thực sự tinh vi nằm ở chiến lược phân phối và khan hiếm có kiểm soát. Rolex sản xuất gần 1 triệu chiếc mỗi năm. Đây là một con số rất lớn, nhưng họ không để sản phẩm tràn ngập thị trường. Các mẫu được săn đón thường có danh sách chờ dài. Không phải cứ có tiền bước vào đại lý là mua được ngay. Người mua có khi phải xây dựng quan hệ với đại lý, từng bước tạo lịch sử giao dịch trước khi được ưu tiên. Chính sự khó tiếp cận đó đã tạo ra khao khát, và con người luôn muốn thứ gì không dễ có. Khi một món đồ đòi hỏi thời gian chờ đợi, nó trở thành thành tựu chứ không còn là giao dịch mua bán thông thường. Rolex hiểu rất rõ tâm lý này. Nếu họ tăng số lượng sản phẩm ồ ạt để đáp ứng nhu cầu ngay lập tức, tính biểu tượng sẽ bị giảm đi. Sự khan hiếm ở đây không phải do thiếu năng lực sản xuất, mà là do chiến lược bảo vệ giá trị thương hiệu của Rolex. Và từ đó là một hệ quả thú vị xuất hiện, thị trường thứ cấp. Thông thường đồ xa xỉ mất giá ngay khi rời khỏi cửa hàng, nhưng với Rolex, nhiều mẫu lại có giá bán cao hơn giá niêm yết. Những chiếc Rolex hiếm có thời điểm giao dịch trên thị trường tự do cao hơn đáng kể so với giá hãng công bố. Điều này khiến Rolex không chỉ là vật dụng đeo mà còn được nhìn như một tài sản giữ giá. Tổng kết lại, Rolex đắt vì tổng hòa nhiều tầng giá trị. Nó đắt không chỉ vì thép tốt, vì vàng tự nấu hay bộ máy chính xác. Nó đắt vì kiểm soát chất lượng ở mức cực cao, quy trình sản xuất nội bộ tốn kém, kiểm định khắt khe, thương hiệu cả hơn một thế kỷ, chiến lược khan hiếm thông minh và giá trị biểu tượng cũng như khả năng giữ giá. Nếu bạn chỉ cần xem giờ, một chiếc đồng hồ điện tử là đủ, hoặc điện thoại của bạn dư thừa khả năng. Nhưng nếu bạn muốn một cỗ máy cơ khí tinh xảo có thể tồn tại vài chục năm, có giá trị thương hiệu và thậm chí có thể tăng giá theo thời gian nằm gọn trên cổ tay của mình, thì Rolex là một câu chuyện khác. Và có lẽ điều khiến Rolex thực sự đắt không chỉ nằm trong kim loại và bánh răng, mà nằm ở cảm giác mà nó mang lại cho người đeo. Cảm giác mình đang mang theo một biểu tượng của thời gian, thành công và sự bền bỉ ở trên cổ tay. Nếu cảm thấy câu chuyện này thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh để ủng hộ ekip của bình luận viên Hải Thanh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt